Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Con Chung Kể Chuyện. Hãy cùng chúng tôi khám phá những trải nghiệm độc đáo và phong phú trong thế giới của những câu chuyện. Đừng quên nhấn đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào. Vết thương cây bàng, chuyện ngắn cảm động. Mẹ tôi thường nói làm phụ nữ khi yêu là nỗi đau đớn nhất trong mọi nỗi đau khổ. Mẹ mở chiếc hộp gỗ cổ kính, bên trong là tượng Bồ Tát, món quà của mối tình đầu, rồi chợt thở dài. Mẹ mới 18 tuổi khi Đà Lạt được giải phóng. Chồng sắp cưới của mẹ, người đã thề nguyền với mẹ, đang chuẩn bị cho một chuyến đi xa. Mẹ muốn trốn đi đâu đó để không phải chứng kiến người yêu ra đi. Lúc đó, chú Đan đến tìm mẹ. Chú cầu xin mẹ cùng gia đình chú đến Mỹ. Mẹ lắc đầu, nhìn bà tôi đang nằm trên giường. Lũ em có đứa còn ẵm ngửa. Anh gửi cho mẹ một túi quà lưu niệm và bảo mẹ hãy mở nó ra vào sáng mai. Anh sẽ cùng gia đình sang Mỹ. Khi nào ổn anh sẽ quay lại đón em. Em hãy suy nghĩ kỹ nhé. Không cần suy nghĩ. Tôi biết mình như cây đã cắm rễ sâu vào mảnh đất này. Không thể rời đi. Thật không dễ để sống. Túi lưu niệm của mẹ có 16 thỏi vàng và một bức tượng Phật nhỏ bằng vàng to bằng ngón tay cái. Chú Đan bảo tặng mẹ hết. Mẹ bán mà lo cho gia đình. Mẹ giữ mọi thứ nguyên vẹn cho đến khi gặp lại mẹ và trả lại cho mẹ. Chỉ gặp hai nhà nên không có tư cách tiêu nhiều của cải như vậy. Thế rồi sau 5 năm không nghe tin tức của chú Đan, biết không thể đi chung một con đường, mẹ tôi kết hôn. Tính toán của con người không bằng tính toán của Chúa. Dù mẹ tôi có giữ số vàng cẩn thận thế nào thì cuối cùng nó cũng rơi vào tay bố tôi. Sau một đêm thức dậy, cả cha và túi vàng đều biến mất. Tượng Phật mẹ đặt trên bàn thờ, trong bông hoa sen do bà làm hiện vẫn còn. Mẹ cảm thấy cay đắng và tủi nhục dâng lên cổ họng, nhưng mẹ nghiến răng không khóc. Mẹ sợ nếu khóc sẽ không thể đứng dậy được như bà ngoại. Trong nỗi đau tột cùng đó, mẹ tôi nhận thấy một sự sống nhỏ bé đang lay động nhẹ nhàng bên trong mình. Cuộc đời của mẹ hồi sinh từ đó. Sự ra đi của bố không thành công. Ông trở về, rách rưới như kẻ ăn xin tội nghiệp, bám chặt vào cây bàng trước hiên nhà mà khuỵu xuống. Toàn bộ tiền bạc, gạo, nước của bố tôi đều bị cướp. Những ngày đó, mẹ tôi vẫn còn bị giam cầm. Bố nhìn Thư, cô gái nhỏ như con mèo lần đầu ông gặp, ánh mắt đầy vẻ lạnh lùng. Ông ngồi uống rượu cả ngày, rồi không biết rượu đang nói hay bố đang nói gì. Mẹ anh ngơ ngác, sao con bé này không giống tôi? Quả thực, Thư không giống bố, không giống mẹ, giống ông ngoại. Mẹ giải thích, bố không tin. Mẹ cũng không cần bố phải tin. Đối với mẹ, Thu là báu vật mà mẹ có. Không biết đã bao nhiêu lần mẹ kể cho Thư nghe câu chuyện về những ngày tháng tuổi trẻ của mẹ với bao điều bấp bênh. Đêm qua trời nổi gió lớn, một cành bàng già bỗng gãy. Nhìn các cậu bé đang cưa cành bàng, nhựa tươi rỉ ra như máu từ một vết thương lớn. Mẹ không giấu được nỗi buồn mà lơ đãng nhắc nhở mẹ về quá khứ. Bố kết thúc cuộc đời bằng những chén rượu. Ngày cha mất, Thư cảm thấy trong nhà xôn xao. Đang chạy trong cơn hoảng loạn, Thư chỉ nghe thấy có người rít lên, cuối tuần này không có tiền cho tôi sẽ chôn sống anh và các con anh. Có giọng nói của ai đó vang lên, ngươi mặt dày mà dám trả nợ. Chồng ngươi chết cũng không khóc, ngươi thật sự là mặt dày. Tóc mẹ rối tung, xõa xuống mặt vì có người túm lấy đầu và kéo. Người mẹ tội nghiệp, mới tuần trước Thư còn thấy mấy người này đến năn nỉ nhờ mẹ gửi tiền qua mối quen nào đó để kiếm lãi cao. Mẹ chỉ chuyển giúp, có giật của ai đâu. Chỉ khi mối ràng buộc của gia đình tan vỡ, những người khác mới bỏ trốn, để lại người mẹ một mình, bỗng mắc nợ và oán hận. Mẹ quyết định rất nhanh. Sau khi dọn bữa tối cho hai đứa con, mẹ gọi Thư và Phi vào phòng riêng và nói, nếu mẹ không tự chết, họ sẽ xé xác và chôn mẹ. Thôi, mẹ phải uống nước này mà chết. Thư sợ hãi nhìn những gói thuốc ngủ mẹ ném bên cạnh mà nước mắt tuôn rơi. Cho đến bây giờ, dù mẹ có quyết định thế nào thì tôi cũng không thể thay đổi được. Phi lắc ly nước trước mặt, uống nước này mẹ có chết không mẹ? Tại sao con phải chết? Giọng tôi khàn đi, mẹ liền bật khóc. Lần đầu tiên thấy mẹ khóc, Thư dừng lại, lau nước mắt, xoa lưng mẹ thôi đi, con uống ngay đây. Đột nhiên, mẹ tôi chộp lấy can nước và ném ra ngoài cửa sổ. Mẹ nhanh chóng thu dọn đồ đạc và kéo hai chị em ra ngoài màn đêm lạnh lẽo, gió thổi sương mù tạt vào mặt. Trên chuyến xe đêm khuya về Sài Gòn, nhìn lại những đồi thông nhấp nhô mù sương,
Thư chợt thấy nhẹ nhõm khi mẹ đưa tay ra nắm chặt lấy tay cô. Mẹ tôi thường nói làm phụ nữ khi yêu là nỗi đau đớn nhất trong mọi nỗi đau khổ. Mẹ mở chiếc hộp gỗ cổ kính, bên trong là tượng Bồ Tát, món quà của mối tình đầu, rồi chợt thở dài. Thư chợt nói, vậy để giảm bớt đau khổ, tốt nhất đừng xúc động, hãy sống lý trí. Nhìn ánh mắt điềm tĩnh của Thư khi nói vậy, mẹ cô vui mừng, con gái tôi có vẻ khôn ngoan hơn tôi. Nhiều năm sau, mỗi lần rung động, tổn thương, vui hay buồn với người yêu, Thư đều không dám chia sẻ với mẹ. Thư sợ làm vỡ đôi mắt vui mừng hiếm hoi của mẹ. Hôm Thư đưa anh về gặp mẹ có vẻ không hài lòng khi anh nói chuyện rồi bỗng phấn khích nhảy lên chiếc xe Honda đậu sát tường ngồi. Trong khi đó, mẹ và Thư ngồi trên ghế nghe anh nói chuyện như một diễn giả. Khi về, sau khi chào mẹ, anh quay lại ho và nhổ nước bọt ngay vào cây khế trước nhà. Thư, tôi cũng không thành kiến lắm nhưng Huy có vẻ hơi vô học. Trong gia đình anh, bố mẹ đều là giáo viên, thậm chí còn tốt hơn nhà tôi. Tại tính anh giản dị, quê miền Tây nên vậy. Đổ lỗi cho quê hương là sai. Không có một miền quê trí thức nào lại vô lễ với người già đến thế, giọng mẹ kiên quyết. Cuộc tranh cãi dừng lại khi Thư đối lý. Thư quay đi, bực tức, dù Thư hiểu rằng những gì mẹ nói phần lớn là đúng. Bẵng một thời gian, Thư nói, mẹ ơi, con sắp lấy chồng rồi. Mẹ rơi vào im lặng. Thư lưỡng lự hồi lâu, ôm chặt mép bàn gỗ, con có em bé, gần 3 tháng rồi. Cảm thấy có chút hụt hẫng, trên trán mẹ cô hiện lên nếp nhăn, được rồi, đi, ra ngoài ngay. Giọng mẹ than thở. Thư biết rằng không có gì đau đớn hơn khi mẹ cô yêu Thư nhất, hy vọng vào Thư nhất và cuối cùng cũng đáp lại Thư, đưa mẹ vào thế sự đã rồi. Đó không gì khác hơn là một hành động ngược đãi và phản bội. Trong đám cưới của Thu, mẹ cô đã đặt vào tay Thư bức tượng Bồ Tát mà chú Đan đã tặng mẹ ngày xưa. Bức tượng đó đối với mẹ là một kỷ vật vô giá. Anh Huy nhìn thấy mẹ, cười lớn, tôi biết ngay, bà già nhất định sẽ tới. Mẹ nói, mẹ lên thay bố, vì bố chứ không bao giờ tha thứ nổi chuyện này. Mẹ có mặt đúng 15 phút, vừa đủ thời gian để lên sân khấu giới thiệu nhà trai, nhà gái. Làm xong bổn phận, mẹ lặng lẽ ra đi. Thư đang uống rượu ăn mừng, nhìn bóng mẹ hướng về phía cửa mà mũi cay xè. Đêm tân hôn, Huy kiệt sức đến mức ném mình xuống giường than thở, sao đám cưới lại mệt thế? Thư choáng váng, không biết là do cô đã uống quá nhiều rượu hay là do câu nói thiếu suy nghĩ đó. Thư vừa tỉnh dậy sau một đêm mộng mị thì mẹ gọi, mẹ ơi, con về quê đây, con vừa thắp hương cho bố và em. Giọng mẹ nghẹn ngào, Thu hốt hoảng, mẹ khóc à? Không, tại trên đồi có gió, vẫn nghẹn ngào, mẹ giải thích. Mẹ giận tụi con à? Mẹ thương con đang bước đi con đường mẹ từng đi, mà thôi, mẹ cần ở trên này một thời gian. Tổng giám đốc công ty của Huy ở Mỹ trở lại làm việc tại Việt Nam. Khi nghe anh kể về Đà Lạt và tìm người quen, Huy hào hứng kể về quê vợ ở đó. Tổng giám đốc không giấu được niềm vui và nhờ Huy và Thư đưa về nhà vào cuối tuần này. Mấy chục năm rồi tôi mới về, tôi sợ lạc trong sương mù Đà Lạt, ông hài hước giải thích. Huy và Thư cũng muốn lên Đà Lạt xin lỗi rồi đưa mẹ vào Sài Gòn. Con đường lên phố núi uốn lượn giữa những đồi thông nhấp nhô. Tổng giám đốc yêu cầu Huy dừng xe ở đèo Brent, hút một điếu thuốc dài, giọng ông trở nên khàn khàn, không biết là vì lạnh hay vì xúc động. Ngày rời khỏi nơi này, tôi mới 18 tuổi. Nếu tôi ở lại, các con tôi sẽ chắc cũng bằng tuổi các bạn thôi. Vậy con trai của bạn bây giờ bao nhiêu tuổi? Không, tôi ở một mình. Thư chợt cảm thấy câu hỏi của mình thật thô lỗ. Tôi đã từng hứa với một người. Tôi đã giữ lời hứa đó dù đã nhờ người tìm kiếm thông tin về người đó nhiều lần nhưng không được. Lần này tôi tự mình đi tìm người đó. Wow, thế đấy, đó là một câu chuyện dài mà tôi hy vọng suốt đời mình có thể chắp nối lại những kỷ niệm. Người đàn ông khoảng 50 tuổi xoa hai bàn tay vào nhau như muốn tìm chút hơi ấm. Chú Đan lại hút thuốc à? Nghe Huy nói, Thư giật mình, bác, chú Đan. Suốt chặng đường dài, Thu vô tình không để ý đến tên người bạn đồng hành. Cô khẽ cau mày nghĩ đến người yêu cũ của mẹ, có lẽ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Cậu, lái xe trên đường đi Định Hải, giọng ông đều đều. Thư thắc mắc, chú tìm nhà ai trên đó thế? Nhà cô My, nhà đó, trước ngõ có cây bàng à?
Đến lượt người đàn ông giật mình, cây bàng đó mấy chục năm rồi vẫn còn đó à? Đúng vậy, nhưng mấy năm trước cơn bão lớn đã làm đổ một cành cây lớn. Ông mỉm cười, đôi vai run lên vì xúc động, nước mắt chợt lăn dài trên đôi má đen sạm. Thư thấy khóe mắt cay cay. Bây giờ cô đã biết tại sao cây bàng đó lại có ý nghĩa rất lớn với mẹ cô. Xin cảm ơn chân thành đến anh, chị và các bạn đã dành thời gian lắng nghe câu chuyện của chúng tôi. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và hy vọng chúng ta sẽ gặp lại trong các video tiếp theo trên kênh của chúng tôi.